Thiệt sự luôn, Khoai không hiểu sao ở đây người ta bán cua rẻ vậy. Ở đây là con cua này người ta cột bằng cái sợi dây cũng rất là nhỏ nha. Hình như là 2 kg luôn rồi mọi người. Thank you. Merci beaucoup. Salsa pechaca. Thank you, sir. Merci, hein. Merci. Merci beaucoup. Essa c'est mami, mami. Salama. Mình đã trở thành đại ca của mấy đứa nhỏ. Xin chào Việt Nam. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai và chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Wow, mặt trời đang lên sáng chói ở phía bên kia. Mọi người có thể nhìn thấy nè. Bây giờ là mới cỡ 7 giờ 10 phút gì đó. Khoai dậy hồi lúc 6 giờ hơn rồi. Khoai thay đồ, đánh răng rửa mặt, vệ sinh cá nhân xong hết rồi. Giờ là chuẩn bị chúng ta sẽ cùng nhau xách một cái giỏ đặc biệt. Đố mọi người Khoai sẽ đi đâu. Khoai sẽ cầm cái giỏ này. Mình sẽ cùng nhau đi chợ sáng. Thật ra bây giờ cũng không phải sáng sớm lắm, 7 giờ mấy rồi thì cũng trễ rồi. Khoai dự tính là đi cái chợ đó lúc mà 6 giờ sáng, 6 mấy sáng kìa. Mà dậy không nổi mọi người, trời lạnh quá. Bây giờ nhiệt độ chắc cỡ 11, 12 độ. Khoai mặc có một lớp áo giữ ấm trong này rồi, xong một lớp áo thun, xong tới lớp áo sơ mi dày. Điều ấn tượng nhất mà Khoai tới đây từ ngày đầu tiên cho tới bây giờ là lúc nào trên đường cũng rất đông người đi bộ. Mỗi lần qua đường ở bên đây là Khoai lại hồi hộp. Không có đèn xanh đèn đỏ gì đâu, qua bằng bản năng thôi mọi người. Mấy chiếc xe màu xanh nước biển này là xe buýt nhỏ nhỏ vậy thôi. Bên tay phải của Khoai mọi người có thể thấy là một cái quầy bán khoai tây chiên và bánh mì sáng sớm. Ở đây á, rất là phổ biến bánh mì như vậy. Người dân có thể ăn với lại pate hoặc là ăn với bơ vào lúc buổi sáng. Ê, nguyên cái bánh mì. Mấy đứa nhỏ đi chợ cũng xách theo cái giỏ nhỏ. Hầu như ai đi chợ cũng đem theo giỏ. Cô này cũng đang bắt đầu dọn hàng ra. Hàng người ta để trong những cái bao này rồi chất ở trên kệ. Salam á. Cô này đang đây, mọi người nhìn kỹ mấy cái quần áo ở đây. Salam á. Salut. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Quần áo ở đây đa phần là nó sẽ hơi nhăn một chút mọi người. Là vì nó là đồ cũ, đồ sida. Kể cả những đôi giày người ta bán ở đây nó cũng đã bị dơ đế rồi. Thì những đôi giày này cũng là những đôi giày cũ luôn. Giày cũ. Ở đây có 5.000 Ari một đôi giày thôi, là có 30.000 từ Việt Nam một đôi giày thôi. Kể cả chăn mền, quần jean, đồ lót người ta cũng là đồ cũ. Salam á. Salam á. Salam á. Đây nè, đây có một bạn cũng xách giỏ giống Khoai. Ở đây anh này anh cũng có một cái giỏ luôn. Wow, quá trời trái cây luôn. Chuối nữa. Chuối ở bên Madagascar ngon lắm mọi người. Thì chuối ở đây á, vì thời tiết mùa này lạnh nên chuối nó chín chậm á, thành ra ăn nó rất là dẻo. Hồi Khoai sẽ mua ăn thử, mọi người ăn chung với Khoai nha. Ở đây Khoai đang thấy bán dâu tây. Salam á. Chacha. Dâu tây này là Good morning. good morning. Salama. Yes, salama. Manawana tupku. I cannot understand. Manawana tupku. Good morning. Sorry. Manawana tup. Bonjour. Mana onatup. Manawana tup. Có mọi người. Mana Awon tup. Mana awon tup. Bonjour. Sota tupku. Merci beaucoup. Tự nhiên Khoai được học ngoại ngữ miễn phí luôn. Thank you is Misotra is thank you. Thank you. Merci beaucoup. Anti Malgache Misotra tup. Thank you Misotra. Misotra. Dâu ở đây á, là cô đang bán với giá là 6.000 Ari, là cỡ 30-35.000 đồng một ký. Nó sẽ mềm đó mọi người, cái giống dâu này nó mềm lắm. Big. Cô lựa cho mấy trái hơi dập. Mình sẽ lựa trái sống thôi. This is good. Good. Yeah. Good. Mấy trái nhỏ này nó cứng hơn là mấy trái lớn. Banana fresh. Cô sẽ lấy cái cục tạ đòn để lên, xong rồi lấy cái tay nhấn nhẹ nhẹ.
kilo. Ok, 6.000 ari cho 1 kg dâu. Ở đây cô đã được. Bye bye. Oh, mì sao chả? Can I try one? Oui. Qua sang thử một trái nha. Ok. Đây trái dâu của chúng ta, tươi rói, đỏ mọng, chua chua ngọt ngọt. Nhưng mà dâu này nó sẽ hơi mềm, nó sẽ không có cứng trái giống như dâu đá ở Đà Lạt mình. Nên là Khoai nghĩ nó rẻ một phần là vì không có thể vận chuyển đi xa được á, dễ dập lắm. Masidro, yes, Masidro. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Merci beaucoup. Yeah, En malgache, sao cho cô. thank you so much. Merci beaucoup. Merci. Bye bye. Sao cho cô. Bye bye. Have a bien. No. Have a bien. Bye bye. 3.000 ari 1 kg là khoảng 17.000 tiền Việt Nam, 15.000 tiền Việt Nam 1 kg bơ. Thì sao chà? Misocha. Hình như Khoai thấy phía trước mặt Khoai người ta đang bán một thứ rất đặc biệt. Một cái con mà có 8 cẳng 2 càng. Wow. Salama. Đó là con cua mọi người. Ôi con kia bự quá vậy? Một con cua ở đây người ta bán bự lắm, nó bự chà bá lửa luôn. Con này bự chà bá luôn nè. Ari For 1 kilo. 1 kilo. 1 kilo. 12.000 ari là cỡ 65.000 tiền Việt Nam 1 kg cua thôi mọi người. Ok. Thiệt sự luôn, Khoai không hiểu sao ở đây người ta bán cua rẻ vậy. 12.000 ari là có 60 mấy ngàn tiền Việt Nam thôi. Ở đây là con cua này người ta cột bằng cái sợi dây cũng rất là nhỏ nha. Đây là một cái sợi giống như một cái sợi tre hay sợi gì người ta tước ra, ngâm nước ướt rồi cột con cua thôi. Con này cũng dây nhỏ luôn, tất cả đều dây rất nhỏ. Vào đây, con này cũng bự luôn. Wow, bự chà bá lửa. Mình sẽ bóp nhẹ nhẹ thử, thì ra Khoai cũng không có kinh nghiệm lựa cua đâu. Quên mua. Trời ơi trời. Con này bự quá nhưng mà con cua cái. Khoai thích ăn cua thịt hơn. Rồi cân. Anh sẽ có một cây cân đòn ở đây. Sau đó anh bỏ cua lên trên. 4 con cua này bự quá. Mấy ký ta? 3 kg. 4 con cua 3 kg là một con 700 mấy 800 gram. Trời ơi trời. Tự nhiên Khoai thích Madagascar mọi người. Một đứa mê hải sản như Khoai có thể ra đây mua cua ăn mỗi ngày. Mì sao chà? Thank you. Mì sao chà? No. Okay. Sorry. Mì sao chà? Mì sao chà? Thank you. Cua rẻ tới mức mà Khoai bất ngờ 12.000 ari. Phía bên đây mọi người sẽ thấy một bãi rác rất lớn. Có thể là cái bãi rác này là do rác từ trong khu chợ này. Đây cái chợ của mình là Khoai nguyên một con hẻm dài tuốt rồi đó. Salama. Bên phải của Khoai chính là một quầy bán thịt bò và lạp xưởng, xúc xích. Nhiều quầy luôn chứ không phải là một quầy nữa. Và mọi người sẽ thấy cái âm thanh nhộn nhịp của chợ sáng. Salama. Bên đây có rất nhiều quầy bán cam quýt như vậy. Salama. Mọi người sẽ thấy ở đây có mấy cái
thùng cam. Vô là. Khoai sẽ hỏi giá tiền nha. Vô là. Yeah. 1 kilo. Ở đây đang bán là 4.000 một ký lô cam, là khoảng tầm 24.000 thì Việt Nam. Khoai sẽ thử trả giá xuống 3.500 nha. It's okay. No. Bạn không chịu. Nên là Khoai nghĩ thôi mình có mua cũng được. 4.000 cũng rẻ. Ok. Thấy trái nào cũng ngon mọi người. Thôi cứ lấy đại đi. Bạn có một cây cân mini. Hình như là 2 kg luôn rồi mọi người. Chị này cũng đang cười Khoai. Salama. Chắc là nhờ bạn thối quá. Vì sao chả? Bye bye. Vì sao chả? Mưa như vậy thấy bà con cô bác bán chợ cực thiệt á mọi người. Tại vì hàng vừa mới dọn ra mà mưa về dọn vô lại cũng không được. Mọi người sẽ nhìn thấy ở đây người ta có bán một cái món ăn, đó chính là da bò. Da người ta đã luộc sẵn rồi làm sạch lông. Wow. Salama. Ai nói đi du lịch châu Phi là trời nóng đâu. Thủ đô của Madagascar có 10 mấy độ C mà còn mưa phùn nữa. Khoai thở ra khói luôn. Trời ơi, đi chợ mà người nó quéo hết trơn. Vừa thở khói, vừa bị mấy chị đối diện nhìn cười quá chừng cười. Mấy chị ở đây đang cười Salama. Ở bên đây Khoai thấy có một quầy bán sinh tố. Salama. Khoai thấy anh trưng bày ở đây đầy đủ nè. Bơ, chuối, cà rốt, ổi, chanh dây. Khoai sẽ kêu một cái bơ. Dạ. Và anh sẽ bắt đầu làm sinh tố cho Khoai. Anh sẽ lấy thịt bơ trong trái bơ ra, bỏ vô trong cái cối xay này. Một miếng. Bơ ở Madagascar cũng rẻ lắm nha. Hồi nữa Khoai sẽ hỏi giá bơ cho mọi người. Và vô đây thôi. Cho đi bên đây xíu đường nè. Hơi nhiều. Just a little bit. Ít đường thôi. Lấy miếng nước lọc, đổ vô rồi bấm xay lên thôi. Không hề có nước đá hay gì đâu nha. Ở trên quầy mọi người sẽ nhìn thấy có cả trái nhào, trứng, cà rốt, ngò tây, chanh. Mặc dù không có nước đá gì hết, chỉ có bơ và miếng nước, nhưng mà nó rất là đặc và sệt. Vì sao chà? Nó sệt lắm, mọi người thấy nó lỏng bỏng nè. Và nó sẽ hơi lạnh. Tại vì nhiệt độ bây giờ cỡ 12-13 độ thôi. Thành ra là cầm cái ly lên vẫn cảm giác được rất lạnh. Bơ béo, có vị ngọt ngọt nhẹ của đường, với lại thơm lắm. Cái cảm giác mà bơ còn tươi á. Với lại ở trong đây không có sữa đặc hay là gì đâu, chỉ có một xíu đường thôi và nước, nhưng mà xay lên á thì cái kết cấu nó vẫn rất đặc. Đi tiếp mọi người. Trong đây chúng ta có một cái khu chợ bán nông sản trái cây. Salama. Và cũng đông người lắm. Cà chua ở đây chỉ có 2.000 một ký thôi, là 12.000 tiền Việt Nam một ký. Cà rốt bên đây, Salama. Cà rốt là 1.000, dưa leo là 500, cà chua là 500. Hai bên chúng ta sẽ thấy rất nhiều loại rau củ khác nhau. Có rau cải này, xong rồi có khoai lang, Salama. Nếu mà ở Madagascar mà ở Việt Nam á, chắc là Khoai sẽ qua Madagascar chơi hoài luôn á. Tại vì nông sản ở đây rẻ, đồ ăn thức uống ở đây cũng hợp khẩu vị với người Việt Nam nữa. Thì có điều là sao quá mọi người. Khoai tây ở đây là 1.800 Ari một ký, là cỡ 11-12.000 tiền Việt Nam một ký. Ui, ở bên đây có mấy cái củ cà rốt nè mọi người. Cà rốt nhỏ xíu à. Đây chính là loại cà rốt mà mẹ Khoai thích nhất. Tại mẹ Khoai quan niệm là cà rốt nhỏ như vậy là sẽ không có phân thuốc á, ăn rất là tốt cho sức khỏe. Và ở đây người ta bán chỉ có 600 Ari một ký, là cỡ 3.500 đồng tiền Việt Nam một ký cà rốt thôi. Sao rẻ dữ vậy? Khoai nghĩ là chắc là Khoai cũng sẽ mua một ít cà rốt đem về để mà mình có thể hầm rau củ hay là làm cái gì đó ăn. Salama.
No, Việt Nam, Việt Nam. Anh đã hỏi là người Trung Quốc hả? Cà chua ở đây là khoảng 1.200. Mua cà rốt hả? Dạ. Mà chật quá hả? Cái quầy cũng khó lựa ha. Có một cái hay ở trong những cái quầy này mọi người là Khoai thấy người ta niêm yết giá rõ ràng. Người ta để giá lên hết 1.000, 1.200. Trời ơi, cà rốt của chú này còn rẻ hơn, có 400 mà mọi người. Lại có 2.400 đồng, hơn 2.000 đồng một ký thôi. Carrot. Carrot. Chắc là Khoai sẽ mua cà rốt nhỏ nhỏ của chú để mà ăn. Hay là mua loại này ta, loại này 800 đỡ hơn một chút nè. Mọi người thấy cái trái cà rốt này hình dáng nhìn nhạy cảm ghê mọi người. Nhìn sexy hơn. Có hai cái chân nè. Đây là cái mình của nó. Sexy. Rồi, cái này thì không có lựa gì hết, mình chỉ hốt bỏ vô thôi, tại vì nó nhỏ quá mà. Rồi. 1 kilo. Chú sẽ có cái cân đòn, chú có cục tạ nè. Một cục, đó là 1 ký. Ồ, nó hơi nhẹ. Chắc là phải lấy thêm nữa. Lấy thêm nữa mới đủ mọi người. Trời ơi, 1 ký cà rốt mà nhiều dữ người ta. Rồi. Vẫn chưa đủ luôn. Nữa. Rồi, nó vừa nhảy xuống như vậy là được. Chú cứ cười Khoai hoài luôn á. Đây, 800 của Khoai. Ở bên phải của Khoai có rất nhiều khán giả. Salama. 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 Bonjour. Bonjour. Merci. Merci. Merci beaucoup. Misaucha. Yeah, I'm from Vietnam. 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 Yeah. My daughter, Your daughter? oui, she speak Korean and Mandarin. Ah, wow. You Vietnam nhé. Vietnam. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ở bên đây chúng ta sẽ có thấy củ khoai mì nữa. Chị này đang bẻ đi những cái phần nhỏ nhỏ để mà cho nó đẹp hơn quá. Salam. Đậu ở đây nhìn cũng hấp dẫn mọi người, chỉ có 3.000 một ký đậu, là khoảng 15-16.000 tiền Việt Nam. 1 kilo. 1 kilo. Đây, chị sẽ hốt đậu vô. Đậu non eo à. Xong rồi bỏ lên cái cân bên kia. Còn thiếu, lấy thêm một chút nữa. Bỏ vô. Rồi, nó vừa cân bằng lại là xong. Khoai cũng sẽ đưa cái vỏ cho chị đổ vô. Rồi, giờ trả tiền. Coi chị đổ vô một đống luôn. Này là nhìn thấy nhiều ghê luôn á. Vì sao chả? Misaucha besaka tubuku. Misaucha besaka tubuku. Hình như là cảm ơn rất nhiều hay là gì đó mọi người. Sorry. Thank you, sir. English. English. Ah. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Bye bye. Misaucha. Sauce manalaka. Misaucha manalaka. Tay in sauce. Bye bye. Ôi, chị này đang bán mật ong. Wow. The big pea. Pakata tên. Ở trong đây hầu hết những cái gia vị đều giống như ở Việt Nam mình. Có cả những cái loại gia vị mà tỏi nè, hành tím nè, hành lá nè, ngò nè, tiêu nè, ớt nè, y chang Việt Nam luôn. Ở bên đây Khoai thấy chú này đang bán rau lan với một cái loại rau nhìn giống như bồ công anh hoặc là rau cải trời vậy đó. Này là rau lan, nhưng mà người ta lặt nhỏ như vậy luôn rồi. Người ta chia thành nhúm rồi, mình chỉ cần lấy thôi. 1 nhúm, 2 nhúm, 3 nhúm. Mọi người sẽ thấy nó có cái bông nè. Và cái rau này Khoai thấy rất là phổ biến trong chợ nha. Chắc là nó sẽ giống như một loại rau cải trời. Còn rau lan bên đây 1 nhúm nè, 2 nhúm nè, 3 nhúm. Nhưng mà sao nó nát như vậy rồi, làm sao bỏ túi ta nó rỡ cùng lùm sao? Mình sẽ lấy bỏ bạch cà rốt ra. Đổ cà rốt ra. Rồi mình bỏ cái này vô túi.
Người ta lặt lá cho mình hết rồi. Xong. Chú còn bỏ thêm một nhúm cho mình nữa. Vì sao trời? Nguyên một cái 6 mớ rau là 1.000. Ari là 6.000 tiền Việt Nam, 5.500 đó. Vì sao trời? Vì sao trời? Bye bye. Mana dengan Rai? Salama. Trời ơi, đậu của chị với đây còn non hơn nữa. Em lỡ mua mất tiêu rồi. Yeah. Bye bye. Khoai nghĩ là Khoai cũng sẽ mua một ít ớt mọi người. Hello. Hello. Ở đây ảnh bán một cái quầy gia vị gồm có tiêu nè, có nấm tai mèo nè, có ớt khô nè, có ớt hiểm và có mấy cái trái ớt nhìn nó có vẻ rất cay nha mọi người. Mấy cái trái ớt này Khoai nhìn Khoai nghĩ là cay lắm luôn á. Ớt người ta sẽ bán theo lon. Lon nhỏ này là tính tiền khác, còn cái lon bự này là tính tiền khác. Hành tím đây Khoai thấy 8.000 Ari một ký là cỡ 45.000 tiền Việt Nam một ký. Còn gừng là 5.000 là cỡ 30.000 ký. Khoai sẽ mua một ít hành tím với lại ớt. Cái này sao bỏ vô chơi? Cái hũ này nhỏ quá so với mấy trái ớt này. Anh xài cục tại nhỏ xíu, nó vẫn chưa đủ. Chắc là mình sẽ lấy thêm một vài củ hành tím nữa. Rồi, đẹp. Free 3,000. 3,000. Ari. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Yes. Bye. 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 Chị này đang hỏi là có mua bông cải không? Wow, xà lách ở đây rất là tươi luôn. Cho chú qua ké coi mấy đứa. Bông cải của chị cũng tươi. Broccoli 2. Hình như là chỉ có 2.000 một bông. Và bông cải bự chả bá lửa và tươi lắm nha. Vừa mới cắt cuốn luôn mà mọi người có thể nhìn thấy nè. Khoai nghĩ Khoai sẽ mua một cái bông này. Dạ, Khoai. Cái vỏ của Khoai nặng lắm rồi. Vì sao chứ? Sorry. Bye bye. Bye bye. Merci beaucoup. Hello. Mấy đứa nhỏ đi theo Khoai quá chừng, chắc là Khoai sẽ cho mấy đứa nhỏ mấy trái cam. Kiếm lại mấy trái cam lúc đầu coi. Kiếm cam rồi. You want? Ceria waktu cerita yang kalian. Cười à? Aku. Merci. Merci. Bisaucha. Merci. Bisaucha. Nè, con ơi thêm nữa nè. Vì sao cha? Chết rồi, dâu này hơi dập mọi người ơi. Chắc là Khoai sẽ lấy cam đi. Khoai sẽ lấy cam cho tụi nhỏ đi. Masiro. Masiro. Cam này. Nghe nè. Vì sao cha? Vì sao cha? Vì sao cha? Hả? Vì sao cha? Vì sao cha? Vì sao cha? Cơ. Vì sao cha? Còn trái cuối cùng mình sẽ ăn mọi người. Mình lột ra mình thấy wow. Wow. Chính xác là Khoai thấy nó giống quýt hơn là cam. Giờ mình sẽ ăn thử một muối. Mời mọi người với Khoai nha. Machiru. Machiru. Essa é mami. Mam. Chị kia chỉ dạy cho Khoai là Machiru kìa. Machiru. Mami. Ngọt, thơm và tươi. Giờ mình sẽ đi mua cái khác tiếp.
Mấy đứa nhỏ đi heo khoai từ nãy đến giờ. Salama. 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 Salama Cara. Salama Chana. Bye bye. Bye bye. Thank you, Misaocha. Misaocha. Dạ. Salama. Salama. Phía sau con hẻm, sau lưng khoai đây, có một cái điều rất đặc biệt đang diễn ra. Những người dân ở làng này họ thường xuyên làm điều này cạnh bờ sông. Và không chỉ mỗi cái làng này đâu, mà rất là nhiều những cái thôn, những cái xóm, những cái nơi gần thành phố, trong thành phố lẫn ngoài thành phố người ta làm việc này. Và mời mọi người đi với khoai nha. Mình sẽ quẹo ở đây. Nắng lên rồi. Và khi nắng lên thì bà con cô bác ở đây, mọi người sẽ cùng nhau đi ra bờ sông. Phía bên đây, mọi người thấy từ xa xa, người ta đang trải rất là nhiều những cái tấm vải nhiều màu sắc. Đó không chỉ là vải đâu, mà đó là mền mùng, quần áo, những cái vật dụng hàng ngày. Và mọi người đang giặt ở phía bờ sông này. Đây, mọi người đứng ở đây mọi người sẽ nhìn thấy rất là nhiều người đang giặt đồ. Người ta giặt đồ xong rồi người ta bắt đầu phơi ở phía trên đây. Salama. Salama. Mấy cô chú đang giặt đồ dễ thương quá. Sau khi giặt xong, bạn này vẫn đang phơi quần áo lên trên cỏ này để cho ánh nắng tự nhiên nó chiếu lên và nó làm khô quần áo. Salama. Đó, cứ phơi đều lên như vậy thôi. Phía bên đây còn có nhiều chị đang giặt đồ hơn nữa. Salama. Sau khi giặt xong thì bạn nó sẽ đội đồ lên đầu và rinh lên phía trên này để phơi. Wow. Thì sẽ đem đồ lên đây và bắt đầu trải ra những cái chỗ nắng này để mà phơi. Tầm mà trưa trưa là mọi người sẽ thấy nguyên cái khu này trắng xóa quần áo luôn. Bây giờ là kiểu vừa mới 9-10 giờ thôi nên người ta chưa có phơi nhiều. Giờ thì Khoai sẽ đi vô lại trong chợ. Mấy đứa nhỏ đi theo Khoai quá chừng luôn mọi người. Salama. Mình đã trở thành đại ca của mấy đứa nhỏ. Salama. Xin chào, xin chào. Xin chào Việt Nam. Trời ơi, tự nhiên mình thành thủ lĩnh của mấy đứa nít luôn. Dễ sợ thiệt sự luôn. Su đang cho dâu mấy đứa nhỏ. Masiru. Masiru. Chị đang thắt tóc mọi người. Và bện tóc là như vậy để cho đẹp hơn. À, chị thắt bính theo cái dạng là 2 sợi, 2 chùm á mọi người.
Cứ xoắn lại, xoắn lại, xoắn lại, xoắn lại. Rất là kỳ công luôn á. Ở trong chợ Khoai nhìn thấy có một quầy bán bánh ngọt. Đây là cái loại bánh mà hôm bữa trước Khoai có giới thiệu mọi người rồi đó. Thường những cái quầy này người ta sẽ bán bánh chung với trà và cà phê buổi sáng. Khoai sẽ vô ăn một chút bánh và tea. Tea or coffee? Yeah, coffee. Vậy sẽ có cà phê, bỏ sữa đặc. Yes. Yeah. Thank you, Miss Sao-cha. Rồi. Cà phê sữa được rang có cái mùi kiểu cà phê được rang cháy á, giống như cà phê truyền thống ở Việt Nam mình. Có một chút sữa đặc và đường và uống nóng về thôi. Nếu mà so về cái độ mạnh của cà phê á, thì Việt Nam mình 10 điểm đi, thì ở đây cũng phải 8 điểm á. Mấy bạn ở châu Phi uống cà phê cũng đậm lắm. Còn cà phê mà của phương Tây á, thì người ta uống lạc hơn, ít cái vị đắng và cái mùi thơm cháy của cà phê hơn. Bánh này ngon mọi người. Và Khoai thấy hầu như ở chỗ nào cũng có bán. Ăn xô không? Bánh này ngon hơn chỗ bữa không? Mà nó không bị ngọt. Không ngọt ha. Mềm, hơi dẻo dẻo. Machiro. Machiro. Malagasy. Machiro. Yeah. Ở trong đây cũng có sữa. Chị sẽ múc sữa vô cái ly. Cái ly trong kia đã được ngâm trong nước nóng để sát khuẩn, rồi bỏ xíu đường vô nè. Mì sốt chứ? Sữa bò. Tự nhiên cái uống sữa nóng vậy, ăn bánh giữa cái trời lạnh làm Khoai nhớ Đà Lạt quá chừng. Ở phía kia cũng có mấy cái cô đang ngồi ăn giống Khoai. Salam á. Không hiểu gì hết. Machiro. Yo. Machiro. Machiro. Không hiểu. Khoan. Một cái mẻ bánh mới hay sao mọi người, cô đang chỉ. Musila. Khoai nghĩ Khoai thử một cái. Thank you. Cái bóp nó hơi mềm mềm. Nhưng mà ở dưới đít á thì nó sẽ nhiều để che và nó giòn. Wow. Nóng hổi luôn, vừa mới ra lò. Cái phần mềm ở trong á ăn giống bánh đúc, ngọt ngọt mặn mặn, nhưng mà cái phần cháy ở dưới này nè lại giòn, hơi dai dai nhẹ. Wow, nóng hổi luôn. Nãy giờ Khoai ăn là 1, 2, 3, 4, 5 cái bánh. 2.200, 5 cái bánh, 1 ly cà phê và 1 ly sữa. 2.200 là có... Trời ơi, có 12.000 tiền Việt Nam mình thôi. Vì sao trời? Sao trời? Bye bye. Bye bye. Hương một thôi. Bà con Madagascar cũng rất thích uống cà phê dạo như vậy. Chỉ cần một cái bình thủy đựng đầy cà phê nóng, đường, sữa đặc, đánh đều lên và một cái xô nước nóng để mà trụng mấy cái ly này trước khi làm cà phê nha. Vậy là xong mấy cái ly cà phê dành cho khách hàng. Nhanh chóng 30 giây. Bên đây Khoai thấy có một quầy bán bánh mì và mì nuôi, một vài cái món ăn sáng truyền thống. Madagascar bị ảnh hưởng văn hóa khi mà Pháp người ta đô hộ, cho nên là có rất nhiều những món ăn mà ảnh hưởng từ cái thời thuộc địa đó. Mì Ý là một cái ví dụ nè, hoặc là nuôi nè, hoặc là những cái món salad, sốt kem cũng là một cái dạng ẩm thực phổ biến ở nơi này. Salama. Bên đây là một cái chỗ người ta bán than. Mọi người sẽ thấy có một cái cửa nhỏ ra như vậy thôi, và để than như vậy để bán than củi. Chú bên đây bán. Salama. Hello, bye bye. Cô đang bán cam nữa. Cam của cô là trái nhỏ, trái lớn tùm lum hết trơn à. Trái này là trái low work.
Một cái loại trái nhóc Tây rất là phổ biến. Cô bán chuối nữa. Ở hôm đây cô còn bán cái điện thoại nữa. Một cái quầy điện thoại nhỏ gồm điện thoại cũ nó hư hết trơn rồi. Xong rồi bên đây là những cái điện thoại mà bể màn hình nhưng mà cô vẫn bán. Phía bên đây có một cái khu vui chơi dành cho thanh niên thiếu niên, là một cái bàn pizza mọi người. Salama. Một cái bàn pizza. Phía bên đây là banh bàn. Wow. Salama. Oh. Wow. Cuộc chiến này rất nảy lửa. Mấy ảnh mời Khoai vô chơi mà Khoai không biết chơi. Bye bye. Rộn ràng cả góc luôn mọi người. Ở đây có một cái loại bánh hấp. Quên. Khoai không biết bao nhiêu tiền, thôi cứ đưa 1.000 coi chị hối nhiêu. Hình như là bánh chuối, Khoai nghe mùi chuối thoang thoảng. Khoai đưa có 1.000 Ari mà chị không có tiền thối luôn. Sao chà. Bánh này là chỉ có 300 Ari là 1.000, có 1.500 tiền Việt Nam một cái à. Mọi người sẽ thấy cái bánh nó sẽ hơi xốp nhẹ, nó có cái đốm Khoai nghĩ nó làm từ chuối. Wow, nóng hổi, thơm mùi chuối thiệt. Một loại bánh làm từ bột mì, xong rồi trộn với ít chuối, xíu đường, rồi hấp lên thôi mọi người. Nó mềm lắm, nó cũng xốp. Có nghĩa người ta dùng cái bột nổi để trộn vô để cho nó tạo cái độ xốp, chứ không phải là lên men. Tại vì mình ăn mình không có nghe cảm giác được cái vị hay cái mùi lên men ở đây. Một cái trái khóm bự chà bá lửa 30.000 1 kilo. Mua thêm mớ dâu mới, tại vì bịch dâu hồi nãy là chia cho tụi nhỏ hết trơn rồi. Mọi người sẽ thấy ở đây có một cái loại lá người ta mà đâm nhuyễn ra. Đây là lá khoai mì á. Lá khoai mì người ta có thể dùng nấu rất nhiều món ăn ở đây. Mua chanh không? Khoai sẽ mua luôn chanh của bạn này 400. Ủa có một trái hả? Just one. It's so expensive. Thôi lỡ lấy một trái cũng được. No. Cái đây I change the bigger. Okay. Một trái chanh là 400 Ari là khoảng 2.500 đồng tiền Việt Nam. Sao nó mắc hơn cả, nếu mà so với dâu là còn mắc hơn dâu luôn mọi người. Có thể là khí hậu ở đây không phù hợp để trồng chanh, thành ra chanh nó mắc. Hoặc có thể là khoai bị người ta dụ mua, nhưng mà không sao. Không sao, giá đó cũng rẻ. Nếu mà so với ở Việt Nam mình mua trong cửa hàng tiện lợi thì chanh cũng 2-3 ngàn trái rồi. Và đây chính là giá chính thức của chanh, bằng nửa giá nãy mấy đứa nhỏ bán cho khoai. Rồi cuối cùng mình cũng đã về được tới nhà với rất nhiều đồ trên tay. Ở trong nhà này có con chó, nó cứ sủa Khoai suốt luôn à. Ki. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau luộc cua ăn. Bốn con cua bự chà bá lửa mọi người ơi. Đây là 2 trong 4 con cua mà Khoai mua được ngày hôm nay. Mọi người nhìn thử kích cỡ. Trời ơi, mặt của Khoai và 2 em cua này bự chà bá lửa luôn. Hồi lúc mà Khoai nhìn thấy mấy anh bán cua đó, Khoai hỏi giá mấy anh nói là 12.000 Ari, là cỡ 70.000 tiền Việt Nam một ký. Cái Khoai hết hồn luôn, Khoai mua liền không trả giá luôn. Rồi anh lựa giùm Khoai 2 con, Khoai tự lựa 2 con. Mà mọi người nhìn kỹ nha, cái dây người ta cột cũng nhỏ nữa. Cái cọng dây này có chút xíu à. Xong rồi có một cái cọng dây tre ở trong. Có thể cái cọng dây tre này nó yếu quá nên anh phải cột thêm cọng dây ni lông, nhưng mà cọng dây ni lông này cũng không đáng kể. Trời ơi bự quá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ăn món cua hấp nha. Hôm nay là mình ăn trưa đơn giản vậy thôi mọi người, còn mấy cái đồ ăn kia chiều Khoai sẽ dùng để nấu cơm sau. Ở đây không có chày, không có cối mọi người, nên là cách tốt nhất để chúng ta làm muối là lấy cái muỗng mình dầm cho nó dập nhuyễn cái mấy trái ớt ra. Mình sẽ dọn ra cái chảo này. Mọi người thấy hấp dẫn không? Tự nhiên Khoai đặt báo thức để biết cái giờ vớt cua ra, nhưng mà Khoai đã vớt trước 1 phút. Đây là cái phòng khách của mình, nhưng mà vì tầm nhìn ra quang cảnh nên là Khoai quyết định là mình sẽ ăn cua ở đây. Đó.
Quá đẹp luôn. Mời mọi người ăn cua với Khoai nha. Đây là con đầu tiên. Tự nhiên rụng mất mấy cái que sau mọi người. Không sao, giờ Khoai sẽ thử mở cái mai ra. Hy vọng là nó có gạch. Mọi người đoán với Khoai coi cua này chắc không nha. Ôi chắc thiệt mọi người ơi, cái mai khó gỡ. Có gạch nha. Nhưng mà gạch này là gạch vàng. Nhưng mà cái màu gạch này thì đảm bảo là cua này cũng tương đối chắc rồi. Thịt ngọt mọi người. Cảm giác cũng gần giống như cua Cà Mau. Cảm thấy có hy vọng cho bữa ăn cua ngày hôm nay rồi đó. Cua chắc mọi người. Cái càng nó chắc nịch luôn á. Trời ơi trời. Trời ơi. Mọi người tin được không? Đây là cái càng cua của con cua có 70.000 tiền Việt Nam 1 ký. Nó chắc nịch luôn. Thơm phức. Mình sẽ chấm vô cái muối ớt này. Cua chắc thịt ngọt. Từng sớ luôn. Mình có thể nhìn thấy cái sớ thịt nè. Chắc nịch nè. Khoai nói thiệt nha, Madagascar mà ở gần Việt Nam, chắc là Khoai sẽ đi du lịch Madagascar thường xuyên luôn. Đồ ăn rẻ quá mà chất lượng nữa. Hồi nãy Khoai không biết là cái chú đó có thách Khoai hay không, nhưng mà cua này 12.000 Ariary, 60-70.000 tiền Việt Nam 1 ký, quá rẻ luôn. Khoai nghĩ là do ở đây á, người ta không có xuất khẩu được cua đi Trung Quốc hoặc là những nước khác. Thành ra là cua nuôi được hoặc là bắt được ở gần ven biển thì chỉ tiêu thụ được trong nước thôi. Giao thông quá khó khăn mà. Giờ thì Khoai sẽ lột tiếp mấy cái con này để coi nó có chắc không. Hồi nãy là Khoai tự lựa 2 con, còn 2 con là anh lựa cho Khoai. Con này tiếp theo. Cũng bự ha. Ồ, chắc mọi người. Có gạch luôn. Rồi, vậy chúng ta đã có 2 con chắc trên 4 con. Con nhỏ này coi làm sao. Con này là em út nhỏ nhất. Cũng chắc. Wow, 3 con. Con này là đại ca, cái càng bự chà bá lửa. Mọi người đoán với Khoai coi cái này chắc hay là không chắc. Ở đây không có đồ kẹp cua, cũng không có cái cối chày, cho nên là Khoai phải xài cái này. Mọi người thông cảm Khoai nha. Chứ thiệt ra là mình có cối đâm tiêu hay chày đâm tiêu mình xài tốt hơn, hoặc là mình có cái đồ kẹp cua. Còn này nếu mà không có cái này thì nó sẽ bị văng, nên Khoai phải lấy một cái túi đựng rác để làm cái này. Trời ơi, thịt nó đầy nè. Trời ơi là trời, không thể tin được. Đây là cái càng từ con cua 70.000 1 ký. Nước chấm lên có dính miếng ớt. Nó chắc nịch luôn mọi người ơi. Chắc mà nó ngọt. Mọi người sẽ nhìn thấy được những cái xớ thịt cua. Nó từng xớ một. Dính xíu ớt nữa. Còn con này là cái con mà Khoai nghĩ là nó sẽ không chắc nè, tại vì cầm nó nhẹ lắm. Con này ảnh lựa cho Khoai. Đây, nó cũng có gạch luôn, nhưng mà nó hơi có nước ở trong người mọi người, nên con cua này Khoai nghĩ là nó sẽ hơi ốp. Nó dính theo một miếng thịt này. Thịt nó hơi mềm, dự đoán là 90% nó sẽ ốp. Nó ốp thiệt mọi người. Con này là con ốp nhất trong đoàn. Bởi vậy là kinh nghiệm là, ví dụ mọi người mua cua này là mọi người phải tự lựa nha. Khoai là Khoai không có nhiều kinh nghiệm lựa cua, nhưng mà thường Khoai sẽ
bóp cái phần yếm cua với lại bóp cái chân của nó chắc, thì có nghĩa là nó chắc, mà mình bóp cho thấy nó mềm mềm ộp ẹp. Thiệt luôn, nó hơi mềm, sẽ cảm giác được vị mặn nhiều hơn, tại vì cái nước thịt của nó bọng ở trong á, nên nó thấm vô trong thịt, nó mặn lắm, nó không có vị ngọt nhiều giống như là con cua chắc. Này chà su. Khoai phải công nhận là hôm nay là một ngày may mắn của Khoai, vì Khoai mua được 3 kg cua, 4 con cua, thì 3 trong 4 con là được chắc, có một con siêu chắc, còn một con là nó bị ốp. Cái con đó là cái chú đó, chú lựa nhanh quá, Khoai không có kịp hỏi, nhưng mà không sao, tại vì giá cua cũng rẻ quá so với lại cái giá cua mà bình thường mình hay ăn, cho nên là Khoai cũng không trả giá gì hết. Coi như là hôm nay là một ngày may mắn của mình được ăn một bữa cua thỏa thích. Giờ thì Khoai sẽ tiếp tục ăn cho xong cái mâm cua này, rồi chiều Khoai lại nấu ăn từ những cái món ăn mà Khoai mua được từ chợ ngày hôm nay. Nếu mọi người có dịp qua Madagascar thì nhớ đi chợ địa phương nha. Và ở trong chợ địa phương rất là dễ thương, và cũng cẩn thận hành lý tư trang, tại vì chợ đông đúc thì lúc nào nó cũng sẽ hơi phức tạp một chút. Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau. Và cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Hy vọng là chúng ta sẽ còn nhiều hành trình thú vị khác trên cung đường Madagascar. Chào tạm biệt, mình là Khoai lang thang. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Nhớ bấm đăng ký, nhớ bấm like và bình luận ủng hộ Khoai nha. Và hẹn gặp lại ở những hành trình tiếp theo của Khoai lang thang.